Trước khi nhảy vào pha, tụi mình đi từ đầu nha. Lưu ý, vì máy espresso sẽ chia ra làm là máy cơ và máy tự động, cho nên với clip này tụi mình sẽ hướng dẫn trên nền máy cơ mà tụi mình đang xài. Đầu tiên là máy espresso M40, cân điện tử và đồng hồ đo thời gian nếu cân của bạn không có tích hợp đồng hồ, portafilter, temper và dosing. Cà phê ở mức xay mịn theo tiêu chuẩn của máy. Vậy là xong. Giờ thì mình vào việc chính thôi. Bắt đầu với việc xả cần, lấy portafilter và lau sạch. Chuẩn bị 18.5 gram cà phê đã được xay mịn theo mức xay của máy pha vào trong dosing. Bỏ vào trong basket, dàn đều và nén temper với một lực vừa phải. Lưu ý, lực nén càng mạnh cũng sẽ khiến cho ly cà phê của bạn dày vị hơn, và lực nén nhẹ cũng sẽ làm cho ly cà phê của bạn nhẹ nhàng hơn. Lắp cần vào đầu rúp, đặt cân và ly chiết xuất lên trên. Với tỷ lệ 1:2 để máy tự động chiết xuất đến 36 ml thì tụi mình dừng lại. Và thế là bạn đã có được một ly espresso rồi đó. Chiết xuất xong thì bạn sẽ vệ sinh bằng cách xả vòi, tráng cần và lau cần. Hả? Bạn muốn biết những cái thông số chán ngắt đó luôn á hả? Chiều bạn luôn. Để mình cho bạn coi bí kíp gia truyền nha. Cụ thể mình là đời đầu á. Nhưng đó cũng chỉ là bí kíp dựa trên trải nghiệm của tụi mình thôi, và bạn hoàn toàn có thể trải nghiệm cũng như là khám phá những cái thông số khác thoải mái lên. Và đây là phần quan trọng nhất. Bất kể bạn có làm gì, nếu có thể thì hãy uống cà phê với một cái tâm trạng tốt nhất. Bạn có câu hỏi, bạn muốn chia sẻ công thức, hoặc là bạn thấy video này dở tệ, khó hiểu, hãy chia sẻ ý kiến của bạn dưới phần bình luận nha. Like và subscribe để ủng hộ tụi mình nha.